con duy nhất của mời bà con cô dì chú bác thấy được cây chủ của Hắn thì nó mua luôn nha. Đau nữa. Anh thì sai với thằng lùng ta, nếu dính tên nhận nhiên, chẳng có cái ý. Tôi sai sẽ làm bát điều. Tôi chỉ thì mà dùng cái này vào dịch cổ nha. Cái gì này nó nhận cái tay nó còn phải dùng cái
kinh này nó không nghe xem đâu. Ba ơi, cái này không mua về ai cũng sợ, sợ lá to quá. Cái loại ngoài kia lá nó nhỏ cơ, nhưng mà cái này lá to. Họ sợ. Cái gì ai nhưng mà cái nhà của mình nó nhỏ lắm. Cái này lá nó to. Một tí nữa cho em. Mày đi mày phải mặc váy. Mặc cái của cái kinh này là nó không xem đâu. Đi mặc kia lấy váy ra. khuyến mãi cho bà con. Mời bà con cô dì chú bác lấy được cho chủ và xem chọn được cái nào chọn. Vâng. Hàng thanh lý xả lỗ xả rẻ. Vâng. Tất cả đều rẻ. Hàng thanh lý xả giá chưa giảm giá cho bà con. Mời bà con cô dì chú bác lấy được cho chủ và xem chọn được cái nào chọn. Dập rau cái quả nó như kiểu quả hồ lô kìa, ăn nó mới dai. Giá chưa giảm giá. Bé quá. Bé quá nó ăn ngon đấy. Bé cả bé là 10.000 nữa. 10.000 thôi nữa. Bán được nhiều rồi. Giờ này chủ yếu bán để đi vào hình thôi. Trước là hồ để chịu rồi. Thanh lý xả giá chưa giảm giá cho bà con. Mời bà con cô dì chú bác lấy được cho chủ và xem chọn được cái nào chọn lấy được cái nào. Đấy là con chọn các cháu chọn con. Túi ép của mình. Thằng kia tí thằng bị bò. Lúng tơ này sao không ra đâu. Đấy là con chọn cái nào chọn lấy cái nào lấy còn cái nào chọn cái đấy. Chắc tôi mới nhớ ấy, chứ tôi bảo không lấy à? Hỏi liền hỏi xem nếu mà không được thì cứ lấy cái khác, không đợi từ lâu quá thì bây giờ đốt rồi đấy. Đi qua nó qua nhưng không thể bỏ qua được. Mời bà con cô dì chú bác lấy vào lựa chọn quần áo tặng chia sẻ chuyện khuyến mãi. Chương trình khuyến mãi đặc biệt lý do chỉ có một ngày thôi. Giá bán lẻ còn rẻ hơn bán buôn nên bà con không phải lo gì về giá. Vâng, mời bà con nhé. Cô dì chú bác lấy được cho chủ và xem chọn được cái nào chọn lấy được cái nào lấy còn cái nào thì cái đấy. Không phải lo về giá rồi. Giá thanh lý mặt giá chưa. Cháu nào mặc vừa cái lấy cho tay cháu nó bán này. Anh chào về cha luôn, chưa vượt đó. Rồi. Nhưng mà nha. Vừa rẻ lại đảm bảo phù hợp cho mọi lứa tuổi, từ trẻ em, thanh niên, trung niên, các bà các ông đều có để mà lựa chọn. Mua sắm thả ga không phải lo về giá, giảm giá cho tất cả mọi người, giảm trị giá, tất cả đều giảm giá. Xin chân thành cảm ơn, xin chân thành kính mời bà con. Chơi thôi. Cái đấy bình thường là 103 cái, tặng thêm cái thành 4. Để nó sẽ cứ để
cái giấy ra cho nó rộng ra, cứ buộc thoải mái ra ngoài. Đố có vui gì. Đấy vào xem cái chọn xem lấy được cái nào lấy này, quần áo trẻ em, quần áo người lớn này. Cái này nhá, 2 cái tặng cái này, ai mua một đôi tặng cái. Không gọi nó chỉ vào là bằng đấy thôi, nó có một số rồi. Hàng thanh lý cho nên nó không đủ, nó không đủ màu đủ mẫu đâu. Chứ còn cái nào nhặt cái đấy, nó có cái nào nhặt cái đấy. Hàng thanh lý giảm giá, chưa giảm giá. Mời bà con cô dì chú bác lấy được tranh thủ và xem chọn được cái nào chọn, lấy được cái nào lấy. 100.000 4 cái. Vâng, hàng thanh lý giảm giá chưa giảm giá. Mời bà con cô dì chú bác lấy được tranh thủ và xem chọn được cái nào chọn đi. Vâng, hàng thanh lý giảm giá chưa giảm giá nữa. Mời bà con cô dì chú bác lấy được tranh thủ và xem chọn được cái nào chọn được. Cái nào cũng rẻ, cái nào cũng đẹp luôn. Hàng thanh lý giảm giá duy nhất một buổi thôi, cho nên bà con tranh thủ và xem chọn được cái nào chọn. Vài bác mèo ấy mày lấy đấy nhờ theo số. Nhưng mà mày là được. Mua về trong dáng. Bà ra. Nếu quần áo đẹp này về muốn để thêm đứa cái nữa. Đấy, thế mà bảo nó có cái rồi thì quá, ok rồi. Quá tuyệt vời, quá tuyệt vời. Tưởng là ai chưa có là về kiếm thêm đứa cái rồi mà. Đấy, lâu lâu hôm nay mới gặp được thì đi ở đây bán hàng cùng mới gặp được thì lấy đi. Chờ à. Bà tiên cần hút đắng à. Mình chưa được nghe vịt bơ bằng này đi nghe, ăn đến bông biến đi nghe. Vịt bơ cua vững phải đi nghe. Mà nên trò tay kém một cân vì ăn kém không có chạy. Tiêm phòng rồi đấy, 13 con, nó là tiêm luôn rồi, tiêm một mũi là 3 vận luôn, ra là không tiêm, tôi bán hàng quanh năm đây, bán rồi. Ngoài này bay áp này, cái phòng đấy cũng có bảo hành thôi, phòng đấy gà này đẹp rồi. Đẹp. Này, tôi cũng được mua rồi, không phải ai được mua.
Vui quá. Đi đi đi. Ơi. Mìnhถ่ายcho nó coi. Mình có ông tưởng cũng về rồi. Mình. Mình mới xin gà. Xin gà ơi. Xin gà. Ủa này nó độc á. Tí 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 à tí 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 à tí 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 mình nhận rồi hả? Họ tìm hiểu hỏi rất nhau. Tí